Trong những ngày qua, chi nhánh vận tải đường sắt Sài Gòn liên tiếp phát hiện nhiều trường hợp người dân mua vé tàu giả đi trong dịp Tết Nguyên đán 2017. Với các vé tàu giả mà người dân mua phải của các đối tượng cò mồi thì sẽ không được phép lên tàu. Sáng ngày 13 tháng 12, chi nhánh vận tải đường sắt Sài Gòn tiếp tục phát hiện thêm một trường hợp người dân mua phải hai vé giả đi chặng Sài Gòn-Hà Nội trong dịp Tết Nguyên đán thông qua một đại lý vé máy bay. Qua kiểm tra, hai vé tàu trên không trùng khớp thông tin với người đi tàu. Được biết, những ngày qua, cơ quan chức năng liên tục phát hiện nhiều trường hợp hành khách mua phải vé giả, tức không trùng khớp thông tin cá nhân của người đi tàu in trên vé. Hiện số vé giả trên đã được bàn giao cho cơ quan công an điều tra xử lý. Hầu hết các trường hợp mua phải vé giả đều do mua của các đối tượng chợ đen, cò mồi. Những tấm vé này được xem là không hợp lệ và không được giải quyết để lên tàu. Để đáp ứng được cái điều kiện là phải đúng tên và số giấy tờ tùy thân thì có khả năng là những cái đối tượng đầu cơ cò mồi là đã sửa thông tin ở trên cái thẻ lên tàu và sau đó lại bán cho hành khách. Nếu mua vé ở những nơi mà không có cái nguồn gốc rõ ràng thì nên kiểm tra lại cái vé của mình đã mua. Và kiểm tra thì có hai cách. Một là khách hàng có thể truy cập vào cái trang web dfvn.vn để kiểm tra cái tình trạng vé. Hai là khách hàng cũng có thể mang cái thẻ lên tàu đến các quầy vé của nhà ga để nhân viên bán vé tại các nhà ga kiểm tra giúp. Ngoài ra, chi nhánh vận tải đường sắt Sài Gòn cũng khuyến cáo hành khách cẩn trọng khi mua vé ở các website trên mạng có tên miền rất giống với website ngành đường sắt nhưng lại bán vé tàu Tết có giá cao gấp từ 4 đến 5 lần so với giá vé chính thức. Để tránh thiệt hại, hành khách lưu ý chỉ đặt mua vé tại website của ngành đường sắt là www.dsvn.vn. Với quy mô rộng 3 hecta, chuyên trồng các loại rau xà lách, cải xanh, rau muống bằng phương pháp thủy canh hồ lưu. Các loại dâu tây được trồng theo phương pháp bán thủy canh và các loại hoa truyền thống của mảnh đất Đà Lạt tạo nên bức tranh nhiều màu sắc.